Rồi, em sẽ ra quay trở lại, hiện tại đang có mặt ở Tây Ninh nha. Rồi, thì bây giờ là tiếp tục chuyên mục thử vận may sáng thứ bảy. Có mấy bạn mà hỏi địa chỉ tăng ở đâu, mình đi mua ở đâu á, thì mình không trả lời được. Mình sẽ làm một cái vlog riêng nói về lý do tại sao mình không chia sẻ địa chỉ. Lên nhạc. Nghe thầy giáo hả? Bữa hỏi thầy giáo rồi đó, thầy giáo nói là Round 1. hay vậy? Ồ. Hay. Nữa em bóc cái dưới chỗ anh lên không á? Cái gì ghê vậy? Chỗ em đâu có gì. Đẹp. Cái nãy giờ đông bóc được gì hết vậy? Đẹp nha, nhiều hơn. Món tay. Cho. Con này mới tí. Này gì vậy? Cái này xong có tát ta. Bữa nay không đem chân rất đau do ông Thiết ở trên là áo này thì kim tịch, ở dưới là quần nai Kim tẹt luôn nha. Kim tẹt luôn à? Vậy cho dở cho coi cái dở cái tạc lắm đâu, cái tạc lắm đâu. đâu. Đít này má. Đợi hôm nay chứ. Nữa. À vậy cho quay cận cái mặt. Thôi buồn phiền quá. Thằng có với người nó cái gì không? Bị có duyên dễ sợ. Bên đây nè. Bên đây nè, bên đây chọn. Nhưng mà I'm changing who I am. I'm making a new plan, rearranging my life, and I won't look back ever again. You ain't see me activated. You better hope that you never see me agitated. I think about my actions, plan them out, evaluated. That's how I end up on the top, man, I'm calculated. My mind's a weapon, my body is the engine. I'm never second guessing, I just do what I was destined. Cause I feel I got the blessing. thấy màu đẹp thôi. Cái này cái gì thấy màu đẹp. Tiếp cái này của hàng cái gì đó. Có một cái ly gì đây. Thôi bỏ luôn. Cái này ly bà lỗ đi lên tận này ơi. Ủa, lỗ ghê. Lỗ luôn. Cái một cái Unilo màu đen cũng có luôn. Ly kinh tẹt. Kiểu gì đây? Unilo đẹp á. Đây, coi. Unilo mới cũ. Không, đồ mới mua ở đợt bữa đi vô con lần xe còn 100 của nữ á. Đi đó. Có kim màu đó luôn. Round 3. Fight. I'm making a new plan, rearranging my life, and I won't look back ever again. You can't stop what's moving. You can't stop what's moving. I'm changing my life, and I won't look back ever again. Gì đây?
Đâu. Lại đây. Còn nữa kìa, còn nữa kìa. Cái gì màu đỏ chưa? Cặp. Ồ. Hỏi bạn nghe tính ơi, đẹp bạn ơi. Hai đứa giống này lên sóng. Vừa y luôn. Vừa rồi. Túm vậy đó. Em phi văn. TV á, mà thấy chữ tay á. Sơn tường. Rồi thì hiện tại á, sáng giờ chỉ khui được 3-4 cục, 4 cục, nhưng mà lựa duy nhất được một cái quần sọt tôm mì đó ha. Một lần nữa cảm ơn mọi người đã ủng hộ và xem hết video của Anh Sida ha. Rồi bye bye mọi người, hẹn gặp lại mọi người các video tiếp theo, bye bye.